Xin chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Thế Giới Sao. Chúc quý vị và các bạn có những phút trải nghiệm thật là ý nghĩa. Và các bạn nhớ đừng quên nhấn nút đăng ký ở phía dưới góc phải màn hình để nhận được những tin tức hấp dẫn mỗi ngày. Và sau đây là những tin tức giải trí mới nhất trong ngày. Piu Piu nói gì về clip nhạy cảm 5 phút của Trâm Anh? Tuy tôi vẫn còn tình cảm với Trâm Anh, nhưng nhìn thấy những hình ảnh này, tôi thật không thể tin nổi. Khi xưa tôi đã yêu một con làm gái. Trước đây tôi nghĩ cô ta ngoan hiền, làm gì cô ấy cũng ngoan ngoãn. Không bao giờ tôi lại nghĩ cô ta như vậy. Chiều ngày 12 tháng 4, khán giả quan tâm tới showbiz Việt xôn xao trước một thông tin hot girl nổi tiếng bị lộ clip nóng. Hiện tại, những hình ảnh và clip này đang được lan truyền một cách chóng mặt trên mạng xã hội. Cụ thể là một fanpage lớn đưa tin một hot girl đình đám của showbiz Việt bị lộ clip nhạy cảm. Ngay lập tức, rất nhiều cư dân mạng đã lần tìm ra và sau đó còn chụp ảnh hình từ clip để xác định danh tính của nữ chính. Chỉ sau hơn 30 phút đăng tải thông tin, fanpage nói trên đã thu được hàng chục ngàn lượt like và hơn 12.000 lượt bình luận. Từ những hình ảnh được chụp lại từ clip, rất nhiều người đã khẳng định đây chính là hot girl khá nổi tiếng từ các game show và một vài chương trình truyền hình. Tuy nhiên thì phía hot girl nói trên chưa có bất cứ phản hồi nào về sự việc. Piu Piu nói gì về việc hẹn hò Trâm Anh Hot Girl World Cup? Tôi chỉ có thể là soái ca với người tôi yêu, chứ không thể làm thế hàng ngày để lên báo được. Hãy để cho cuộc sống của tôi dễ thở, Piu Piu lên tiếng. Những ngày qua, dư luận đang xôn xao về chuyện tình đẹp như mơ của một hot streamer Piu Piu và Hot Girl World Cup Trâm Anh trên chương trình Mảnh ghép tình yêu. Mọi người đều bất ngờ trước hình ảnh soái ca đột ngột của Piu Piu trên truyền hình và bình luận sôi nổi về cuộc hẹn hò giữa anh và Trâm Anh. Trước những lời đàm tiếu dị nghị, chiều nay ngày 7 tháng 7, Piu Piu đã chủ động livestream trên trang cá nhân để giải tỏa những thắc mắc của mọi người. Chưa bao giờ có ý định vào showbiz để phải dựa hơi Trâm Anh. Tôi rất cảm ơn các bạn đã quan tâm, chia sẻ chuyện của tôi. Bản thân tôi làm nghề streamer, chưa bao giờ nghĩ mình sẽ được chia sẻ, quan tâm nhiều đến thế. Lên tới top 1 tìm kiếm Google này nọ. Ngay cả các fanpage lớn cũng share, rồi YouTube cũng cho lên top. Tôi nói thật, trước khi chương trình Mảnh ghép tình yêu diễn ra, tôi không hề nghĩ đến chuyện đó. Ai biết tôi từ trước sẽ thấy tính tôi rất hào sảng. Tôi nghĩ nhiều về những thứ khác hơn. Khi chương trình Mảnh ghép tình yêu mời tôi nghĩ đơn giản là trai chưa vợ, lại cô đơn nên tìm bạn gái đi chơi cùng thôi. Tôi nói luôn, chưa bao giờ tôi có ý định vào showbiz để phải nhờ chương trình này làm đòn bẩy hay dựa hơi Trâm Anh. Tôi vẫn chỉ muốn là một streamer bình thường, đi làm, giới thiệu các địa điểm và chơi game thôi. Tôi không muốn trở thành người nổi tiếng. Con đường tôi chọn là streamer, hoặc nếu sau này thất nghiệp thì đi làm MC đám cưới kiếm tiền ăn qua ngày thôi. Nhiều người nói tôi cố diễn để tạo hình ảnh soái ca. Tôi không phải soái ca, ok. Tôi đơn giản chỉ nghĩ thích gì thì làm đó. Còn việc ăn mặc thì lên truyền hình phải ăn mặc lịch sự thôi, chứ tôi không muốn làm màu. Tôi chỉ có thể soái ca với người tôi yêu, chứ không thể làm thế hàng ngày để lên báo được. Hãy để cho cuộc sống của tôi dễ thở. Cuộc sống của tôi là của tôi không thể vì những con số mà sống ảo theo cuộc sống của người khác. Nhìn thì ngôn tình thế thôi, chứ chẳng lẽ về nhà cũng phải mặc vest. Đừng tìm đến tôi để xem hình ảnh soái ca của tôi, cuộc sống của tôi không có thứ đó. Nhiều người nói chương trình này kịch bản, đừng tin hai đứa nó đến với nhau. Tôi nghe vậy không vui chút nào. Tôi thấy cảm xúc của tôi bị bán rẻ quá. Bản thân tôi đến với chương trình là không có kịch bản. Tôi cũng không hề biết mặt Trâm Anh từ trước. Tôi khẳng định như thế. Ai không tin thì tùy. Chúng tôi nói chuyện với nhau tới 2 tiếng đồng hồ cơ, dài hơn thời lượng phát sóng rất nhiều, nhưng bị cắt đi. Bởi thế tôi trân trọng những gì đã diễn ra và cảm xúc của tôi lúc đó. Tôi không giả tạo để trở thành người khác. Chương trình này được ghi hình cách đây 2 tuần. Sau khi ghi hình, tôi và Trâm Anh có đưa nhau đi ăn, vô tư như hai người bạn. Nó không giống như các bạn nghĩ bậy, chúng tôi rất lịch sự với nhau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu cảm thấy những thông tin này bổ ích thì đừng quên nhấn like và ấn subscribe kênh để ủng hộ cho chúng mình nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những thông tin tiếp theo. Piu Piu nói gì về hot girl Trâm Anh? Sau khi màn tỏ tình của soái ca ngôn tình Piu Piu với hot girl Trâm Anh gây sốt mạng xã hội, Piu Piu đã có những chia sẻ về Trâm Anh cũng như mối quan hệ hiện tại của cả hai.
Mới đây, Piu Piu đã livestream và có những chia sẻ liên quan đến việc anh tham gia chương trình Mảnh ghép tình yêu về hot girl Trâm Anh cũng như mối quan hệ giữa anh và Trâm Anh đang khiến nhiều người tò mò. Theo đó, Piu Piu cho biết, mọi thứ diễn ra trong Mảnh ghép tình yêu là hoàn toàn tự nhiên, không có sự dàn dựng, không có kịch bản như cộng đồng mạng đang đồn đoán, và đây cũng là lần đầu tiên anh gặp Trâm Anh. Theo Piu Piu, anh tham gia chương trình không vì mục đích trở thành soái ca và lợi dụng điều này để tấn công showbiz. Mình vẫn làm một streamer bình thường, đi làm, quay daily vlog, lượn lờ, ghi lại địa điểm danh lam thắng cảnh, du lịch, chơi game. Đấy là con đường mình đã chọn, chứ không cố gắng trở thành người nổi tiếng. Streamer chia sẻ. Piu Piu cũng tiết lộ Trâm Anh là cô gái nhẹ nhàng, hiền lành, hay cười, đúng gu Piu Piu yêu thích. Thế nhưng để đến với nhau thì khá khó khăn vì khoảng cách địa lý. Một đứa ở Sài Gòn, một đứa ở Hà Nội, mình nghĩ đó là vấn đề lớn nhất. Ngoài ra, khoảng cách địa lý, tính chất công việc của hai người rất khó từ phía mình có thể cố gắng, có được những điều mình mong muốn. Piu Piu chia sẻ. Anh cũng cho biết, sau khi chương trình diễn ra, anh đã cùng Trâm Anh đi ăn với tư cách hai người bạn. Về phía Trâm Anh, cô cũng nói rằng cả hai chưa từng gặp lại nhau sau khi ghi hình. Những bức ảnh chia sẻ trên mạng chỉ là đi ăn tối cùng nhau ở Sài Gòn vào thời điểm ghi hình cách đây nửa tháng. Theo lời Hot Girl 9X, mối quan hệ giữa hai người đang phát triển tốt dù chưa chính thức hẹn hò. Cô cũng cho rằng Piu Piu là người khá ga lăng, điềm đạm và sự chín chắn, suy nghĩ thấu đáo về cuộc sống và luôn nghiêm túc trong các mối quan hệ của Piu Piu khiến cô tin tưởng. Tuy nhiên, hiện tại cả hai chỉ là bạn và chính thức xác nhận rằng họ chưa bắt đầu hẹn hò, chứ chưa nói đến chuyện chia tay như nhiều người đang đồn đoán. Piu Piu tên thật là Hoàng Văn Khoa, sinh năm 1991, đang làm bình luận viên game online chuyên nghiệp, streamer. Văn Khoa, hay còn gọi là Piu Piu, gây ấn tượng trong cộng đồng eSports Việt với vẻ ngoài điển trai và tài chém gió kinh hoàng. Anh được xem là chàng trai, đóng vai trò lá cờ đầu của phong trào streaming. Fanpage của Piu Piu hiện có tới 1,2 triệu người theo dõi. Trâm Anh, Đỗ Thị Trâm Anh là cô gái được chú ý khi tham gia chương trình Đồng hành cùng World Cup của VTV. Vẻ ngoài xinh xắn, nụ cười rạng rỡ khiến Trâm Anh nhanh chóng được cư dân mạng chú ý. Cô bạn đang làm trình dược viên và làm mẫu ảnh ở Hà Nội. Piu Piu, Trâm Anh rất tuyệt vời, đúng gu của tôi. Đó là cảm nhận của Piu Piu sau khi game show mà anh và Trâm Anh tham gia đang gây sốt cộng đồng mạng. Thời gian qua, dư luận đang đổ dồn sự quan tâm, chú ý vào cặp đôi hot streamer Piu Piu và hot girl World Cup Trâm Anh trong chương trình Mảnh ghép tình yêu số đầu tiên. Đi kèm với sự quan tâm đó là những soi mói và dị nghị, đàm tiếu không hay. Điều này đã khiến Piu Piu khá bực bội và phải livestream để lên tiếng về vấn đề này. Trâm Anh rất tuyệt vời, đúng gu của tôi. Tôi không biết Trâm Anh thế nào, nhưng tôi tại thời điểm ghi hình có thích cô ấy. Tôi thích từ lúc nhìn hồ sơ, tới lúc cô ấy cất tiếng nói lên, tôi đã ước có được cô ấy. Trâm Anh rất xinh gái, đúng gu của tôi, nói chung là Trâm Anh rất tuyệt vời. Vấn đề lớn nhất giữa chúng tôi là một đứa ở Sài Gòn, một đứa ở Hà Nội. Tôi nhận thấy điều này ngay từ lúc quay chương trình. Lúc ấy tôi rất muốn có gì đó nghiêm túc để hướng về, nhưng khoảng cách về địa lý cũng như tính chất công việc rất khó để bản thân tôi có thể cố gắng có được những điều mình mong muốn. Tôi thấy Trâm Anh rất đẹp, xinh xắn, đúng gu của mình. Ngay từ lúc đọc hồ sơ, tôi đã nói là không muốn loại bạn số 3 rồi. Sau đó nói chuyện và tìm hiểu, tôi thấy rất thú vị, nhất là lúc cô ấy hỏi tôi có biết nhậu không. Tôi cảm nhận được đó là người con gái rất hiền. Không quan trọng em nào cũng đổ, mà quan trọng là người mình muốn đổ có đổ không. Cho tới lúc đó, tôi vẫn chưa biết Trâm Anh trông như thế nào. Tiếp đó tới đoạn hỏi về mèo cũng rất là vui. Đến giờ tôi vẫn khẳng định ngày hôm đó rất vui. Nếu tôi không đi, chắc không thể có được những cảm xúc như vậy. Piu Piu tự nhận mình là người khô khan và lý trí. Tôi là một người rất khô khan, lý trí. Tôi hơi ngại con gái và quan hệ trai gái nọ kia. Ngoài đi làm, tôi chỉ muốn gặp gỡ bạn bè thôi. Anh em ở trong ra đây, chúng tôi cũng đi làm đôi ba chén. Nhưng tôi không phải người biết nhậu. Bởi thế hôm đó tôi rất ngại vì rất lâu rồi mới làm một chuyện củ chuối như vậy. Tuy nhiên tôi không sợ quê.
Trâm Anh dù đúng gu của tôi, nhẹ nhàng, vô tư, hay cười, nhưng vì khoảng cách nên không thể đến với nhau được. Bây giờ tôi chỉ mong nếu có gặp nhau thì mời nhau một ly là vui rồi. Tôi muốn tập trung hết vào công việc. Tôi rất tôn trọng Trâm Anh và trân trọng mối quan hệ này. Bởi vậy, tôi mong chúng tôi có thể làm bạn với nhau, chứ chưa thể là gì của nhau được. Còn có người bảo tôi nhường lại Trâm Anh cho họ. Chắc gì bạn đã nghiêm túc với Trâm Anh bằng tôi. Bớt nói như thế lại đi, vì bạn cũng chẳng đến được với người ta đâu. Hơn nữa, Trâm Anh cũng rất bận, nên chưa thể dành thời gian cho nhau. Ở tuổi của tôi, yêu hay không yêu phải qua giai đoạn tìm hiểu, chứ không thể nói yêu rồi chay cối đến với nhau. Tôi không có thời gian cho những chuyện đó.